Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề để chúng ta nói sâu hơn. Bởi vì là thường thường thì khi thầy Khánh dạy về thiết kế bố cục ấy, để làm gì nhỉ? Để chúng ta thiết kế ra những cái không những thiết kế banner, poster mà chúng ta sau này có thể làm những cái nhãn mác trên những cái sản phẩm của chúng ta. Ví dụ chúng ta có thể chọn ở file, chúng ta chọn vào phần plate, sau đó thì chúng ta sẽ đến phần download. Thì mọi người sẽ nhìn thấy đây ạ. Cả lớp mình nhìn thấy phần này không ạ? Dạ có. Nhìn thấy chưa? Thì khi mà các bạn thiết kế một cái nhãn mác như thế này nằm trên một cái sản phẩm, đó là gì ạ? Sườn non kiểu của nước ngoài theo kiểu chế độ công nghệ làm mát của châu Âu nhé. Lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ Alo. rồi ạ. Thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn sẽ phải thiết kế cái nhãn mác là chính là cái miếng dán màu đỏ kia kìa. Lớp mình nhìn thấy không? Vậy thì cái này nó có phải là thiên về bố cục không? Trong đó thì nó sẽ có logo thương hiệu. Thứ hai, mô tả về cho cái chất lượng sản phẩm, nó cái chất lượng của cái sản phẩm chúng ta là gì đấy. Sau đó hình ảnh này, sau đó thì chúng ta sẽ mô tả về khối lượng, địa chỉ điện thoại, email. Đó, và tất nhiên là bán ở dưới thì bán trên một cái thương hiệu của chúng ta, và thứ hai nữa là nó sẽ có một cái tem mã nhãn hàng và có một cái mã quét QR để cho các bạn có thể kiểm tra được cái nguồn gốc xuất xứ, và tất nhiên là bán theo thương hiệu, và nó sẽ có cái ngày thôi. Các bạn nhớ nhé, nó sẽ có cái ngày quy định là bảo quản ở nhiệt độ bao nhiêu, đơn giá bao nhiêu tiền, và nó sẽ là từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu, để tránh trường hợp là chúng ta mua cái hàng nó bị còn ít ngày quá, hoặc nó bị quá hạn đó. Và cái nhiệm vụ của chúng ta là, các bạn có thấy là cái này nó rất là đơn giản không? Các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì Dạ khi mà rồi ạ. chúng ta làm được cái này, và các bạn sẽ phải nhớ một điều rằng cái nhãn mác chính là dán lên sản phẩm để làm cho cái sản phẩm chúng ta đưa đến cho khách hàng có những nội dung thông tin để chúng ta biết rằng là chúng ta đang ăn, hoặc là đang dùng cái sản phẩm nó có rõ nguồn gốc và tại sao nó lại đắt, đúng không ạ? Thế các bạn có nhìn thấy 294.000 nó rất là đắt nhé, các bạn nhớ nhá. Nếu mà so với một người thu nhập bình thường thì các bạn sẽ thấy rằng là đây là một trong những cái giá trị chưa chắc người ta đã chọn, bằng cách là người ta chọn một cái cửa hàng bán thịt bình thường và người ta mua thì nó sẽ dễ chịu hơn. Thứ hai nữa là các bạn nhớ một điều rằng cho tôi là khi làm như này thì nó sẽ có một cái công nghệ, đó là in trên ni lông nhé. Các bạn có nhìn thấy ni lông không? Vậy thì cái mà nhãn mác này nó dùng trên ni lông nó phải chịu được, đó là nước. Các bạn hiểu không ạ? Dạ vâng. Và thứ ba nữa là nó phải có một cái kích thước rất là cụ thể. Kích thước cụ thể nghĩa là sao ạ? Đây là một cái kích thước cụ thể đấy. Và cái kích thước này các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ, nếu mà các công ty thì người ta sẽ đăng ký sở hữu trí tuệ. Nếu cái nhãn mác này nó không thay thế thì chúng ta sẽ đăng ký theo sở hữu trí tuệ để làm sao ạ? Nó sẽ có sở hữu trong vòng 10 năm. Để 10 năm sau thì chúng ta sẽ thay đổi một cái nhãn mác khác. Nhưng ví dụ như nhãn mác này, nếu ai dùng cái nhãn mác này để làm nhái hay làm gì thì ngay tức là chúng ta có thể đưa ra cái vấn đề về kiện cho những cái người đã dùng hàng giả của chúng ta, đúng không ạ? Các bạn hiểu chưa? Nên là nhãn mác, khi mà chúng ta bảo là thiết kế một cái nhãn mác thì một là chúng ta thiết kế từ đầu, hai là chúng ta sửa lại cái nhãn mác. Vậy thì cái kích thước nó phải phù hợp với cái đựng cái sản phẩm của chúng ta. Đấy là cái khay này, các bạn nhìn thấy khay phía dưới không ạ? Dạ vâng. Đấy, nên là khi mà các bạn khi vào gặp khách hàng thì cũng có thể sau này mà các bạn là thiết kế thì có nhiều người đặt bạn là bạn ơi, bạn vẽ lại cho mình một cái nhãn mác như thế này. Đó, người ta đăng ký sở hữu trí tuệ thì không sao, nhưng có nhiều người thì sẽ yêu cầu bạn làm cái nhãn mác như làm giả các bạn ạ, nhá. Ok, để muốn xây dựng cái điều đấy mà trên phiên bản của AI của chúng ta thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã copy từ cái nội dung thông tin rồi. Đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nó sẽ ngon đúng điệu. Ok, chúng ta sẽ làm sao? Đây. Chúng ta sẽ chọn đến cái chữ đúng điệu là hết cái sản phẩm của chúng ta đây. Đây.
một cái dòng mô tả sản phẩm của chúng ta, và trên thì nó sẽ có một cái sườn, tên sườn. Hai cái dòng này của chúng ta nó chính là cái gì? Cái mô tả cho chúng ta về cái sườn của chúng ta từ đây đến đây. Đó. Và lớp mình sẽ khi mà làm thì chúng ta sẽ làm quen với rất là nhiều những cái thuộc tính mà chúng ta làm nha. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ làm vào thiết kế, thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Lúc này thì chúng ta sẽ vẽ, và nhớ là các bạn trước khi làm một cái nhãn mác như thế nào đó thì các bạn hãy lấy một cái sản phẩm thừa thật nhé. Làm một sản phẩm thật cho tôi. Sản phẩm thật thì chúng ta phải đo cái kích thước nó sẽ bằng bao nhiêu. Ví dụ như cái chiều này từ đây đến đây này, các bạn đo này, chiều này. Chúng ta sẽ đo một cái chiều tiếp theo là đo cái chiều như thế này. Đây là chiều cao này. Nếu mình để ý cái phần này nhá. Alo. Đây, chúng ta sẽ đo kích thước thật nhá. Có nghĩa là chúng ta phải mua một cái sản phẩm về, hoặc là cái người ta cung cấp cho mình những cái tư liệu rất là sát sườn. Ví dụ chiều này bằng bao nhiêu cm và chiều ngang là bao nhiêu cm. Đấy đây. Lớp mình cũng sẽ phải đo những cái kích thước như thế này. Đây là đo cái nhãn mác mà chúng ta làm đấy. Đó, và các bạn sẽ đo từ lên đến đây cho tôi là bằng bao nhiêu. Ok, lớp mình hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ vâng. Nên nó phải có một cái kích thước đúng, không bịa nhá, đừng có bịa. Và lúc này thì sau khi mà vẽ ra thì các bạn có thể là đưa ra một cái kích thước, ví dụ như là chiều cao của nó thì rơi tầm khoảng bao nhiêu cm này. Chúng ta sẽ có khoảng 15 đến 18 cm, 15. Chúng ta gõ vào đây một cái transform và chúng ta gõ này. Này, các bạn nhìn chưa? Và cái đơn vị kích thước chúng ta bị sai thì không sao cả, chúng ta chọn vào document setup và chúng ta chọn vào cái kích thước của giấy của chúng ta, đó là cm. Đó. Rồi, sau khi này làm xong transform thì chúng ta sẽ gõ đây là chiều ngang bằng đây là 12 để chúng ta có thể gõ vào đây. Ví dụ chiều từ đây đến đây nhé, rơi tầm khoảng 18. Ví dụ 18 nha. Và chiều ngang thì nó sẽ rơi tầm khoảng bao nhiêu? Tôi chọn transform, và cái đây là 12 thì chắc có lẽ là sẽ là khoảng 10. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Và cái này là khổ giấy mà sau này các bạn sẽ làm về thiết kế của chúng ta, và tất nhiên chúng ta học về nét rồi, và chúng ta có một cái nét để chúng ta có thể trang trí. Và việc đầu tiên là chúng ta sẽ tạo ra cho nó một cái cảm giác rất là đơn giản thôi, đó là chúng ta chọn một cái gradient. Và các bạn nhớ cho tôi là khi chúng ta chọn vào gradient thì chúng ta phải thiết kế cái chủ định thôi. Chúng ta thiết kế như thế nào đấy là tùy theo chính tính chất của chúng ta này. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng gradient theo hình tròn. Và cái điểm này thì tôi sẽ tích vào đây, tôi chọn một cái màu gradient đỏ đậm. Còn bên giờ thì tôi sẽ chọn đỏ nhạt. Sau đó thì tôi chọn hình tròn. Đó. Rồi, và tôi kéo lên trên này. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là để một cái giá trị là vo góc cho nó thân thiện hơn, thì các bạn có thể tạo một cái vo góc như thế này, và chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng, một cái logo. Đấy, các bạn nhìn này, người ta thiết kế rất là đơn giản, được chưa? Ok, và phần thứ hai nữa là gì ạ? Chúng ta sẽ copy một cái đoạn như tôi đã chia sẻ cho các bạn, coi như đây là một cái tư liệu thật đi. Chúng ta sẽ copy từ cái đoạn tên sườn đến đây. Rồi, chúng ta ấn vào Ctrl X nhá. Sau khi Ctrl X xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi dùng text và tôi tích vào đây. Và nhớ là riêng text nhá. Khi các bạn làm thiết kế về text này, đối với text nhiều, text văn bản thì các bạn nên ráp cho tôi một cái vùng. Cả lớp mình nhìn thấy thầy làm chưa ạ? Dạ rồi ạ. Thì thầy bắt đầu thầy mới ấn vào Ctrl V. Thì lúc này các bạn sẽ có một cái text là nằm ở giữa cái khung hình của các bạn, và bạn bao quát được. Thì text văn bản bao giờ cũng phải vẽ trong khung nhá. Và các bạn nhớ cho tôi là đôi lúc khi mà các bạn làm thì các bạn cũng chưa biết là cái chữ này nó có bị to hay nhỏ không. Thì tóm lại, để muốn nói một cách sát sao cho các bạn và có một cái kinh nghiệm, thì các bạn làm xong các bạn cứ in đen trắng cho tôi. 12 point là giá trị là ảnh, cái kích thước nó cũng khá to rồi, tôi có thể đặt là 9 chẳng hạn, hoặc là 10 chẳng hạn nha cho các bạn. Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ đặt thẳng trực tiếp vào đây. Đấy, tại sao nó lại text văn bản nó sướng ở chỗ là người ta cứ kéo văn được luôn này, nhìn này.
Cả lớp mình nhìn thấy chưa? Alo? Dạ, nhìn thấy rồi. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn nhớ cho tôi này, có tất cả các nội dung text này là khách hàng cung cấp chứ không phải là bạn là người tự nghĩ ra. Nhưng do mình là người đi thiết kế để mình làm hồ sơ thì mình có thể tạo ra những cái phiên bản. Ví dụ trong trường này tôi để màu trắng ấy. Rồi, phần thứ hai nữa là gì ạ? Đối với cái text này thì bạn sẽ căn nền nó bằng bao nhiêu thì chúng ta sẽ vẽ vào đây. Tôi sẽ chọn cho nó một cái kích thước, và cái này tôi đoạn transform tôi đánh là 0.5. Tôi sẽ chọn vào 0.8 7 đi. Và chiều ngang là 0.7. Rồi, sau khi đã chọn xong thì các bạn nhớ cho tôi là chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và chúng ta tích vào đối tượng gốc và chúng ta sẽ căn thôi. Đó, và cái này cũng tương tự như vậy, thầy sẽ kéo ở đây cho các bạn. Thầy có hai bên rồi nha. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Và nếu mà cần thiết nữa thì bạn chọn 1, chọn 2 và tích vào đối tượng gốc này, tích một thêm lần nữa để chúng ta sẽ căn sang ở phần phía trên nữa. Đó. Lớp mình nhìn thấy cái góc này chưa? Dạ rồi ạ. Cũng tương tự như vậy thì bạn nhớ một điều rằng tôi sẽ tích vào đây và tích vào đây. Ctrl C và Ctrl F để chúng ta chọn đối tượng gốc. Và chúng ta cắt xuống phía dưới để nó sẽ được này. Đấy, việc đầu tiên thiết kế này chúng ta sẽ làm rất là kỹ. Tại sao phải làm kỹ như vậy? Bởi vì chúng ta sẽ làm cái phần căn nền của thiết kế của chúng ta. Sau này các những sản phẩm thiết kế chuyên nghiệp thì các bạn cũng đều phải căn nền hết. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chia cái này ra cũng tương tự như vậy. Chúng ta chọn vào Object, chúng ta chọn vào phần Path, chúng ta sẽ chọn vào Snip into Guide và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng Preview, tăng cái cấp độ này lên thôi. Chúng ta chọn vào 6, 7, 8 và chúng ta sẽ chọn số 9 thì nó sẽ có 9 cột. Và khoảng cách giữa các cột thì bạn có thể chọn ra cho tôi là 0.3 chẳng hạn như thế này. Đây cũng là một cái cách thôi. Đó. Và sau khi làm xong thì tôi khuyên các bạn là bạn sẽ quét qua tổng quan. Chúng ta sẽ quét qua tổng quan của nó nhá. Nào, chọn vào đây, giữ Shift chọn vào hai thằng góc này nữa. Đó, và giữ Shift loại trừ cái nền đi. Đó, và nhìn chưa? Chúng ta có thể làm lại nhá, bằng cách là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là quét qua, giữ Shift là loại trừ này, chọn nó này, loại trừ này, thì lúc này chúng ta sẽ có được cái này. Ctrl G để group lại. Bước số 2 nữa là sau khi Ctrl G và group lại rồi thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn vào cái opacity bằng khoảng 30%, 40% gì đó để làm sao cho nó mờ đi để cho cái việc khung hình thiết kế của chúng ta nó đúng nghĩa hơn. Đó. Và đương nhiên là cái việc mà sau khi đã chọn lựa xong thì bạn có thể dùng cái phương thức là bạn khóa lại hay như thế nào đó tùy thuộc theo tính chất của các bạn thôi. 10 này. Khóa lại bằng lệnh là Ctrl 2. Object chúng ta chọn vào Lock và chúng ta chọn vào Ctrl 2. Rồi text của chúng ta cho lên trên tất cả và bắt đầu chúng ta nhìn này, khi mà chúng ta làm về khung hình thì có sẵn rồi thì chúng ta sẽ làm như này, nó rất là dễ cho các bạn. Đó, mình nhìn thấy phần này chưa? Rồi. Và trong cái phần text văn bản thì nó có những cái lệnh rất là quan trọng là Ctrl Shift L cao là căn sang bên trái, Ctrl Shift R là căn sang bên tay phải, Ctrl Shift C là căn vào giữa. Đó, các bạn có thể ghi lại những cái lệnh đấy, nó rất là quan trọng để sau này mình làm thiết kế cho nó nhanh hơn. Và tất nhiên là tôi sẽ dùng một cái phông chữ dạng cơ bản, bởi vì lý do tại sao ạ? Bởi vì là khi mà chúng ta làm về thiết kế bao bì nhãn mác mà cái phông chữ của chúng ta nó vần là vần, nó đọc quá khó hiểu quá thì nó cũng không nên, bởi vì sao? Người ta cũng không thể đọc được nhá. Rồi tiếp theo này, sau khi làm xong thì Ctrl Shift N là căn sang trái, Ctrl Shift R căn sang phải, Ctrl Shift C là căn vào giữa và Ctrl Shift G là căn đều. Cả lớp mình nhìn thấy căn đều chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Và đối với căn đều thì các bạn sẽ nhìn thấy cái text của chúng ta vuông thành sắc cạnh. Nhưng trong phần này có một cái lưu ý đối với những người mà thiết kế những sản phẩm về text nhiều như là catalog, bao bì, nhãn mác, rồi những cái tạp chí hay cái gì đó, thì nhớ một điều rằng riêng cái text này mà khi mà cho căn trái, căn phải, căn trên, căn dưới, căn đều
thì cũng có thể nó sẽ bị rớt dòng. Các bạn biết rớt dòng là gì không ạ? Ví dụ chữ Hà và chữ Nội, Hà Nội thì chẳng hạn là chữ Hà phía trên, chữ Nội phía dưới là bị rớt dòng, thì chúng ta phải check lại rất kỹ. Và cái phần check này tôi nói cho các bạn biết luôn là không bao giờ được quyền check một mình. Cả lớp mình nghe cái điều tôi nói chưa? Dạ vâng ạ. Các bạn khác nghe cái điều này chưa? Có ạ. Vâng. Riêng cái phần check về văn bản giấy tờ chính tả, các bạn sẽ phải nhớ một điều là chúng ta sẽ phải cùng là người check cùng với bên công ty thôi, chứ không thể là một mình chúng ta mà phang cả cái đống này đâu nhá. Bởi vì mà các bạn check như này thì các bạn có ngày đề đốm nha, các bạn nhớ nhá. Chúng ta sẽ không bao giờ check hết được, phải tối ưu được. Sẽ có khoảng 10 người mình check và mình chỉ hỗ trợ thôi nha. Rồi tiếp theo là các bạn sẽ tích vào đây và cho tôi, và tất nhiên là chúng ta nên sửa dòng các kiểu để làm sao cho nó phù hợp nhá, để cho nó chuẩn xác hơn với cái text của chúng ta. Và tất nhiên trong phần này thì chúng ta đã chọn được một cái text. Đầu tiên là tôi đã chọn được text có giãn là 10, được chưa? Rồi tiếp theo này, cái phần nữa này của chúng ta là cái gì? Chúng ta cần có một cái logo, và các bạn sẽ chọn vào file, rồi các bạn sẽ chọn vào phấn palette. Trong phần này của các bạn thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có một cái text văn bản của chúng ta là cái này. Đây, logo. Và nhớ một điều rằng là logo nhiều lúc khách hàng người ta cung cấp cho mình ở dưới dạng như sau. Đó là dạng bằng ảnh. Các bạn có đồng ý tôi dạng bằng ảnh không ạ? Dạ có. Mà dạng bằng ảnh như này thì chắc chắn là phải đồ là cái chắc còn gì nữa, chứ chẳng nhẽ này cứ phang luôn cái này vào thì chết, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta có thể chọn một cái phông chữ, ví dụ tôi đánh một cái chữ như này cho dễ thôi nhá, còn tất nhiên phải đồ đấy nhá. M E A T. Và tất cả phông chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó là in hoa, nên các bạn nhớ là biến chữ thường trở thành in hoa bằng cách tách, chọn vào đây và chọn vào đây chính là biến chữ trở thành in hoa. Đó. Chả nói ở đâu cao siêu, nhưng tóm lại là các bạn sẽ làm một cái thiết kế sản phẩm mà theo kiểu đúng nghĩa là thực chiến thì nó sẽ là như thế này. Nó sẽ đưa cho mình cái nội dung cụ thể. Rồi, và lúc này tôi chọn vào UTM. Và sau khi tôi chọn UTM xong tôi gõ Enter và bắt đầu tôi tìm phông chữ. Tất nhiên mình không có phông chữ này thì mình có thể dùng phương pháp là dịch ngược phông chữ. Các bạn nhớ nhé. Và nó không dịch ngược được thì chúng ta sẽ phải làm sao? Tự đồ thôi chứ làm sao nữa. Được không ạ? Nên là có nhiều người khi làm về thiết kế này còn không báo giá đúng nghĩa. Có nghĩa là gì? Khi làm thiết kế xong thì các bạn cứ hỏi là bảo chị ơi chị có cái logo gốc không? Chị không có. Bây giờ em đồ này em có thấy vất vả không? Cả lớp. Alo? Dạ có. Cả lớp, còn bạn khác nghe được cái này chưa? Dạ có thể ạ. Có những trường hợp logo nó đơn giản thì thôi ok mình có thể miễn phí rồi mình thế này, nhưng mà có nhiều trường hợp logo nó phức tạp kinh khủng luôn. Vậy thì em đồ này em chết mà nha. Trừ trường hợp nó làm in ở nhà các bạn thôi, bởi vì bạn lấy tiền in thì bạn miễn phí thiết kế là cái chuyện bình thường nhá. Nên là các bạn cái gì nó cũng phải có giá, nó đôi lúc mình cho không nhưng mình vất vả quá thì mình làm rất là cẩu thả. Tôi nói cho các bạn biết luôn, người Việt Nam mình hoặc là một số bạn thiết kế hay có cái kiểu như vậy. Thế chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ ấn xuống rồi. Và hãy tìm đến một cái phông chữ làm sao cho nó phù hợp, và có phông chữ này nhé, các bạn nhớ nhé. Phông chữ là Nipera là cái kem. Đây, ok, tôi sẽ chọn vào đây một số cái phông và chúng ta sẽ đi kéo từ trên xuống, ấn nút xuống dưới của bàn phím là tự khắc nó sẽ chuyển thôi. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, phải hy vọng là sắp đến rồi. Chúng ta sẽ chọn sắp đến. Chắc có lẽ là hy vọng là trí nhớ của mình nó không tệ. Nào, chúng ta sẽ kéo vào đây. Đó, mọi người xem là nó gần đúng như cái phông chữ này chưa? Xem nào. Xuống dưới một tí nữa. Rồi, đó. Nếu mình nhìn thấy phông này chưa? Dạ rồi ạ. Ok, coi như phông này là phông chuẩn của chúng ta. Nhưng các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một cái điều đặc biệt là
điệu cái logo trên các bạn có thấy chữ A và chữ T nó đã có sự cách điệu, và chữ E đã có sự cách điệu chưa? Nhìn thấy không ạ? Dạ vâng, nhìn thấy ạ. Và chữ T của chúng ta khá là sát, nên là chính vì vậy mà các bạn nhớ cho tôi, trước khi làm cái điều này thì chúng ta sẽ phải tích vào đây, tích vào này. Và chúng ta muốn làm giãn giữa khoảng cách chữ A và chữ T lại với nhau thì chúng ta giữ phím Alt trên bàn phím và nút sang trái. Nó giãn nhỉ. Hoặc ấn vào Ctrl T. Thì đây cũng là cách tương tự cho các bạn, đó là cái này. Nhìn thấy chưa? Và âm xuống thì nó sẽ được nhai. Âm xuống thì nó sẽ được nhai. Kiểu như này, thấp hơn đấy. Đó. Thì các bạn nhớ cho tôi là bạn sẽ phải quét qua hai cái đối tượng lại với nhau. Để chúng ta có thể làm sao giãn ở đây, có thể là chọn âm 10 này đấy. Ví dụ thế, đây là giãn cách giữa các ký tự với nhau nha. Được chưa? Và lúc này thì tôi sẽ tích vào đây, tôi giữ phím Alt, tôi chỉnh cho các bạn này, tôi kéo ở đây này. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Có. Đây 120 quên bên này. Còn đây là khoảng cách cái khác. Chúng ta trở về không. Được chưa? Rồi sau khi đã sát khá là giống nhau rồi thì chúng ta sẽ giữ thêm một lần nữa để tính làm sao khoảng cách giữa các ký tự này nó bằng nhau, nó tốt hơn cho các bạn, rồi thì các bạn sẽ dừng lại thế này. Từ một cái phiên bản logo và lúc này thì chúng ta sẽ đưa lên đây. Rồi sau khi làm xong thì giữ Shift nhé. Các bạn nhớ cho tôi là các bạn giữ Shift cho tôi. Chúng ta sẽ tích vào đây và giữ Shift và chúng ta kéo đây. Đó, nếu mình nhìn thấy phần này chưa? Đã thấy. Rồi, nếu các bạn nào cần thiết nữa thì các bạn có thể tự convert cái phông chữ đi và chúng ta điều chỉnh lại cho nó dễ dàng hơn. Ví dụ chúng ta chọn Civic và chúng ta sẽ làm cho nó một cái nét của chúng ta nó sẽ nhỏ thôi. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ M chúng ta chưa chính xác thì chúng ta có thể chỉnh lại nhé. Tại vì là khi người ta vẽ logo thì người ta thường người ta cũng sẽ convert chữ để làm sao cái phông chữ người ta đặc biệt hơn. Đó. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl Shift O. Sau khi Ctrl Shift O xong thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây tôi sẽ có phím Ma và tôi tích vào đây một điểm, tôi giữ Shift, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi giữ Shift, tích vào đây một điểm. Thì có 4 cái rồi thì tôi sẽ cầm điểm này, tôi kéo lên, tôi giữ Shift. Được chưa? Và tôi chọn vào điểm này, tôi chọn vào điểm này, làm sao? Chọn hai cái điểm ngoài cùng và chúng ta sẽ giữ Shift, chúng ta đẩy nó vào trong. Đó. Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì với cái điểm này các bạn nhớ cho tôi là ví dụ có nhiều bạn chỉ cần tích vào một điểm này. Đây, tích vào cái điểm này. Chúng ta sẽ tích vào cái điểm đối tượng này, nhìn chưa? Trong trường hợp mà nếu mà nó có nhiều điểm như này thì bạn nhớ là phải quay trở về phím P trừ và bạn bớt điểm cho tôi, chỉ tôi lấy 2 điểm thôi. Và cái điểm này của các bạn tôi tích vào đây một điểm thì tôi kéo lui đây. Và điểm này tôi sẽ kéo vào đây, tôi kéo lui đây. Nhớ chưa cả nhà ơi? Rồi, giữ Shift nhá, các bạn chọn vào ở đây và tôi sẽ chọn vào đây, kéo vào đây. Và tôi kéo chính xác đã. Còn cái việc này sau đó thì tôi sẽ tích vào đây và Ctrl D để nó dịch chuyển xuống theo đúng này. Và cái chiều bên này là thừa điểm với P trừ này, bớt điểm đi. Và cái điểm bên này thì của các bạn thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm và chúng ta ấn vào Ctrl D để dịch chuyển xuống. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Giữ Shift. Rồi ạ. Rồi, chúng ta sẽ giữ Shift và chúng ta sẽ kéo vào đây. Thì một cái nguyên tắc của người thiết kế mà khi mà thiết kế thì cũng phải biết đồ hình chứ. Không biết đồ hình thì biết, ví dụ đây là một trường hợp đồ này. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn vào P và các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm và bắt đầu bạn sẽ đồ cái thứ hai cho tôi và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong và nhớ là cái đồ này thì phải rất là chính xác nha. Phải kỹ. Còn nếu mà các bạn mà xin được cái logo của người ta thì tốt quá, mình không phải làm nữa. Đấy, một khách hàng thì các bạn biết rồi. Kiểu gì thì cũng phải gửi cho chúng ta những cái nội dung thông tin. Đó, và chúng ta sẽ vẽ vào đây. Chúng ta vẽ vào đây. Đó. Và trong quá trình ghi vẽ thì các bạn cũng nên kiểm tra lại những cái thông tin này nó đã chính xác chưa và nó đã tốt chưa cho các bạn, thì các bạn sẽ cầm điều chỉnh cho tôi nhé. Cầm điều chỉnh kéo vào đây. Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều của đường cong. Đấy, ví dụ như đây là có một cái cánh tay đòn này, có này, cái này bạn vuốt lên như này này. Đó, và chỗ này của chúng ta được rồi. Sau khi đã làm xong điều này của các bạn rồi thì các bạn tương tự như vậy thôi. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng này. Nhìn chưa? Chúng ta có hai sự lựa chọn. Một là chúng ta chọn vào Object, chúng ta chọn vào Path và chúng ta chọn vào Offset Path. Thì cả lớp mình nhìn thấy cái điểm này nó sẽ là điểm nhô đang ngoài đây. Đấy, nếu mình nhìn thấy chưa?
Dạ rồi ạ. 0.5. Ok. 0.5 hơi to. 0.1, 0.05. Đấy, 0.7. Chính xác rồi. Và sau khi đã làm xong thì ấn OK thôi. Bây giờ thì cái miếng này của nét của các bạn nó sẽ gồm có hai phần, thành phần số 1 này. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ tích vào đây, và đây là cái thành phần số 1 của chúng ta đấy. Ctrl Z lại nhé, đây. Đó, và cái này thì các bạn ấn vào cho tôi Shift X thôi. Shift X là tại vì nó là viền nhá, thì bạn nhớ cho tôi là tôi chỉ cần tăng cái giá trị viền này nó sẽ rất là chính xác luôn. Chọn vào số 3. Và chọn vào số 2. Chọn vào số khác biệt đi. Ví dụ như chúng ta chọn vào số 1 nó sẽ được như này. Ở trong phần này thì chúng ta sẽ cần 1.5 nên các bạn sẽ quét vào đây 1.5. Okay. Sau đó thì cái hình bên này của chúng ta thì hãy chọn một cái màu đó, đây là màu đỏ. Và làm mất viền đi. Xong. Cái viền này của chúng ta thì chúng ta chọn vào một cái viền đó là viền màu đỏ. Đó, và cái này thì của các bạn thì cho xuống dưới là chúng ta đã chọn vào đúng rồi. Chúng ta chọn vào đây và chọn cho tôi một cái màu tên là màu trắng. Ok, nó mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Rồi, còn cái chữ daily này thì chắc có lẽ là chúng ta sẽ thực hiện thao tác là chày ra. Và tôi sẽ chày cho nó đơn giản để tôi lấy được cái biểu tượng này. Coi như là cái đây là cái logo mà chúng ta sẽ phải đổ xong. Sau đó ungroup ra thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần này tôi vứt đi và phần này tôi sẽ vứt đi. Được chưa? Và sau đó thì chúng ta sẽ có được cái gì đấy. Cái này nó là thủng mà, nên là nó sẽ có một cái nền trắng ở giữa này. Tôi sẽ kéo đây. Rồi, bây giờ thì chúng ta chọn 1, chúng ta chọn 2, chúng ta chọn 3, chúng ta chọn 4, chúng ta chọn 5, chúng ta chọn 6 và chúng ta ấn vào Ctrl. Đấy, Ctrl G. Nào các bạn nhìn vào đây, tôi sẽ làm ra một số cái thuộc tính như sau. Rồi, xóa hết tất cả những cái phần không cần thiết đi. Chúng ta chọn 1, chọn 2, chọn 3. Và chúng ta ấn vào Ctrl G, sau đó thì chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây. Chúng ta ấn vào Ctrl G thứ hai thì chúng ta sẽ kéo đối tượng ra thôi. Rồi, sau đó các bạn sẽ nhìn là tôi sẽ vẽ cái này và tôi xóa đi thôi, và Ctrl trừ và chúng ta đã có một cái logo. Và cái logo này nó là chính xác chưa? Chắc có lẽ là chưa chính xác, bởi vì cái miếng này của chúng ta nó bị xê dịch này. Tôi sẽ kéo ở đây. Nó sẽ nằm chính giữa nhá, các bạn nhớ nhé. Rồi, bây giờ thì cái miếng hình này của các bạn thì các bạn có thể dịch chuyển thôi. Chúng ta có thể dịch chuyển vào, và phần này thì của chúng ta thì luôn luôn là nằm, tại vì cái nguyên tắc của chúng ta nền đỏ mà đặt trên nền đỏ như này thì nó sẽ phải làm sao, nó sẽ rất là khó cho các bạn. Nên là các bạn cũng có thể có nhiều cái sự thay đổi bằng cách như sau. Các bạn có thể vẽ cho tôi một cái hình. Các bạn có thể tạo ra cho tôi một cái vẽ ra một cái đường như thế này. Thì có nhiều cách để mà làm cái này lắm, nên là các bạn có thể chọn một trong những cái cách như thế này, cũng là cái cách thức của các bạn đây. Tôi chọn lên trên rồi xuống dưới, chọn 1, chọn 2, chọn vào gốc và chọn vào đây. Rồi, và cái này thì của các bạn thì tôi sẽ chọn một cái gradient. Và các bạn nhớ một điều rằng trong cái gradient này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái gradient theo kiểu ghi trắng, và tôi chọn vào đây. Đó, nó cũng không phải là trắng hết đâu, mà nó là chuyển sắc đấy nha. Và logo đặt trên nền này thì rất là nổi rồi. Chúng ta tích vào đây và chúng ta chọn vào căn vào giữa trước đã. Và tất nhiên là cái logo, bạn muốn tạo ra một cái logo đặt cho chính xác thì bạn cũng có thể tham khảo một vài cái như vừa tôi đã nhiều lần tôi chia sẻ cho các bạn rồi. Đó là tôi sẽ vẽ cho nó bằng ra. Sau đó thì ấn vào transform cho tôi. Chiều dài và chiều rộng của các bạn đây ạ. Nhớ nhá.
Chúng ta khóa cái này lại và tất nhiên chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng chia 1.618 enter nha. Đó. Thì nếu mình sẽ nhìn thấy cái logo của chúng ta có thể là nằm ở trong cái vị trí này, là trông nó cũng sẽ rất là cân đối về cái vị trí này. Khi mà chúng ta căn nền là bao nhiêu thì chúng ta cũng cần cân nhắc nhé. Rồi, vấn thứ hai nữa là gì ạ? Khi mà các bạn ném lên đây thì xong rồi, các bạn sẽ dùng cái vị trí là vo góc của tôi, thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ vo góc lại. Trong cái phần vo góc của các bạn thì có nhiều bạn muốn tạo ra một sự khác biệt, có nghĩa là các bạn có thể dùng cái uốn để cho nó có cảm giác, nó có tính thiết kế, thì các bạn cũng có thể làm được như vậy bằng cách như sau. Các bạn có thể chọn vào đây tích này, như này. Đến đây thì các bạn sẽ vẽ cong theo chiều đường cong này. Các bạn sẽ vẽ theo cong theo chiều đường cong này. Nếu mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ rồi. Ok, và lúc này thì các bạn có thể tích lên đây. Mà khi tích lên đây nhá, các bạn nhớ cho tôi là khi tích lên đây thì cái đường này nó sẽ chạy xuống tận đây này, nhìn thấy chưa? Nhá. Các bạn có thể vẽ cong theo chiều đường cong nhiều hơn thì các bạn có thể tùy theo tính chất của các bạn thay. Ví dụ các bạn cầm đây, bạn vẽ cong này cũng là một cái cách. Đấy. Có nhiều bạn thích kỳ công thì có thể nào vẽ theo cái cách vừa rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, và tôi sẽ chọn vào vị trí được vẽ cong. Và cái đường này thì cần cái sự chú ý của các bạn đó là làm cho nó kỹ hơn. Tôi sẽ tích vào điểm này và tôi sẽ nôi cái điểm này xuống để làm sao cho nó thẳng hàng. Được chưa? Rồi, các bạn có thể vẽ cong theo một hình thức nữa là sau khi đến đây xong thì cái đường cong này của các bạn nó có ổn không? Đây tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ vẽ cong như này. Trông nó hơi võng ra như này. Đấy, đường cong này ổn rồi, tôi tích vào đây. Làm cái này làm phải rất là cẩn thận nhá. Rồi, bước số 2 nữa là gì? Sau khi làm xong thì các bạn muốn rằng cái miếng này chúng ta nộn lên nó là màu đỏ hay là màu vàng hay là màu tím thì cũng là chủ định của chúng ta. Ví dụ trong trường này tôi muốn rằng là cái miếng này của chúng ta sẽ biến mất, còn cái miếng này là sẽ là gradient, tôi sẽ chọn vào gradient bình thường. Và tôi tích đúc vào đây thì tôi sẽ chọn cho nó đầu tiên một cái màu ghi. Sau đó thì dùng phím G nhé, và các bạn điều chỉnh hướng gradient này. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này chưa ạ? Dạ rồi ạ. Rồi, sau khi đã có phần này xong thì bạn kéo nuôi cái này lên cho tôi. Và chúng ta sẽ tích thêm một phần này nữa thì chọn cho nó một cái màu nó sáng hơn. Sáng hơn vừa thôi. Và cái phần này thì tôi sẽ kéo nuôi xuống đây. Nhớ là phần trọng tâm của nó này sẽ nằm ở phần giữa, và phần này thì nó sẽ là tích đúc vào đây và nó sáng hơn. Chúng ta sẽ điều chỉnh dần lại. Đấy, được chưa? Và chúng ta kéo đây nhé. Rồi kéo ngược lại này. Kéo từ trên xuống dưới này. Rồi. Sau khi đã có được cái phần này xong thì các bạn có thể tả cho nó rất là nhiều yếu tố. Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn, có những cái là chúng ta chọn vào pen và chúng ta sẽ chọn vào công cụ phím ma. Chúng ta có thể cầm tiết này, chúng ta sẽ nôi vào vị trí đúng, thì sẽ trùng khít vào cái vị trí điểm này. Rồi cái điểm này chúng ta sẽ nôi trùng khít vào vị trí điểm này. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này chưa ạ? Dạ rồi ạ. Tất nhiên là khi mà các bạn xác định là làm cái này thì nó sẽ rất là kỳ công, nên là mình cũng sẽ phải mất thời gian nhiều hơn. Và chúng ta sẽ cầm điểm này. Còn cái điểm này muốn chính xác nó thì tôi có thể P cộng. Tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ chọn cái điểm này, tôi kéo từ đây xuống đây. Nó che được cái hình của chúng ta là được rồi. Rồi, điểm này của tôi thì tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong như này để cho nó tròn hơn. Cầm điểm này kéo vào đây. Đó. Mọi người mà muốn nâng cao cái chi tiết này thêm một tí nữa để chúng ta nên kéo lại gradient này. Chúng ta sẽ kéo lại này. Cũng phải kéo khéo léo một tí để nó tạo ra một cái phần ánh sáng phần phía dưới thì trông nó sẽ tròn trịa hơn. Được chưa? Rồi, sau khi đã có được cái phần này xong thì của các bạn này, các bạn nhìn này, chỗ này của chúng ta đang bị lệch một chút xíu này, các bạn có thể tích vào đây và kéo vào đây cho tôi. Và cái phần này thì bạn dùng công cụ Shift C thì bạn kéo này cho tôi một tí để cho nó võng xuống nha.
Sau đó thì bạn sẽ tích vào điểm này thì tự khắc nó sẽ tròn lại cho các bạn. Đó, và các bạn sẽ cầm đây kéo đây cho tôi. Đó. Và bình thường khi cong như này thì bên trong của chúng ta, cái gradient của chúng ta này, nhìn lên cái chỗ này chưa? Bạn sẽ nhìn thấy chỗ này của chúng ta này, chúng ta sẽ nhân bản cái hình này làm 2 cho tôi nhé. Ctrl C, Ctrl S này. Đây là cách làm nhanh thôi. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí của chúng ta là gradient theo bình thường. Tôi hãy chọn cho nó một cái màu tích đúc vào, hãy chọn cho nó một cái màu đậm. Đó, các bạn có nhìn thấy cái màu đậm này không ạ? Alo? Dạ có. Sau khi có màu đậm xong thì các bạn sẽ kéo lại cho tôi là cái màu trắng này nhé. Các bạn nhìn thấy màu trắng nhé, bạn tích vào đây cho tôi. Và cái này thì tôi sẽ để là opacity bằng 0. Và lúc này thì dùng công cụ phím G và chúng ta kéo lại như này. Kéo ngược lại như này. Nếu mình nhìn thấy kéo này thì tôi chỉ lấy phần đậm này không ạ? Dạ vâng. Đây nhé, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, thực ra là để cho nó tạo ra độ đậm thôi. Và cái độ đậm bao nhiêu thì chúng ta sẽ phải ngồi, chúng ta sẽ phải chỉnh chứ không phải là chúng ta sẽ cần. Đấy, tôi sẽ đẩy một tí đậm nha để nó tạo ra cái chi tiết của chúng ta thôi. Rồi tiếp theo. Đấy, muốn vẽ trực tiếp thì chúng ta có thể vẽ theo cái cách như rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục chọn một cái giá trị nữa là tôi sẽ chọn vào cái công cụ pen và tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ vẽ vào đây một điểm. Chúng ta làm thì nó cũng sẽ cầu kỳ, nhưng mà đây tôi đang nói cho các bạn về cái cách thiết kế để chúng ta có thể lên những cái phiên bản nó kỳ công hơn. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta chọn vào công cụ Shift M, chúng ta tách bỏ cái này đi. Và cái này của tôi thì tôi sẽ chọn, một là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tông màu là y ngắn, chỉ chọn đúng cái màu này. Và phần thứ hai là chúng ta sẽ dùng hòa trộn làm sáng ảnh. Thì cái chỗ này nó sẽ sáng lên và nó có cảm giác này. Đó. Đấy, tả thì chúng ta sẽ tả kỹ rồi. Ok, nó mình nhìn vào này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Rồi, phần này của tôi thì tôi sẽ chọn vào tiếp theo một lần nữa thì các bạn giữ phím. Bạn sẽ chọn cho tôi một cả cái nền này nhá. Nhìn chưa? Tôi khóa nền số 2 này, tôi chọn nền dưới này. Tôi giữ này, tôi kéo đây. Và tất nhiên là trong phần này thì chúng ta chọn vào phím y ngắn thì tôi đổ một cái màu đỏ và tôi cho xuống dưới. Với cái này thì tôi sẽ đặt xô lệch nó ra một tí để cho các bạn nhìn đây ạ. Ok. Nếu mình nhìn thấy cái phần màu đỏ này của tôi chưa? Và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái multi để làm gì? Chúng ta chọn vào effect, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur. Đó, và chúng ta cho nó lan tỏa ra một tí ra bên ngoài nha. Và cái này thì của các bạn nhớ chọn cho tôi này những cái màu có thể là đỏ hơn. Nó mình nhìn này chưa? Tôi tắm, anh tiếp tắm cái nhìn. Alo? Tôi nhìn được không nhờ cả nhà ơi? Dạ có. Và những cái này thì các bạn nhìn là cũng không phải là cứ thích đậm quá cũng được đâu ạ. 56 enter, chọn vào 30 enter. Có nghĩa là khi mà đến độ là được rồi thì các bạn sẽ dừng lại cho tôi. Và cái này thì miếng trên nó bị thò ra một tí này. Nhìn thấy ạ. Thì chúng ta cũng có rất là nhiều cách để cho các bạn lựa chọn, là các bạn có thể cho nó chui vào trong một cái mặt nạ. Chưa? Chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số Make Clipping Box là Ctrl số 7 này. Đó thì cái này lên trên này, nhìn chưa? Chúng ta sẽ cho xuống dưới này. Đó, thì lúc này chúng ta đã hoàn thành được xong cái vấn đề với một cái miếng dán của chúng ta theo cái cách của chúng ta mong muốn được chưa? Và chúng ta sẽ phóng to này ra một tí. Cái này thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí này của chúng ta là gradient theo kiểu ở giữa rồi, đúng không? Ok, đó mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ rồi. Rồi, tiếp theo. Ở trong nguyên tắc thì các bạn nhớ là cái miếng này là miếng dán của chúng ta thì chúng ta có thể tự làm được. Đây này, nhìn chưa? Người ta gọi là thịt heo cái gì đấy thì nó sẽ gồm cái đoạn text nữa. Ở cái text này thì các bạn sẽ nhìn lên đây. Đến chưa? Chúng ta sẽ copy riêng cái phần này ra. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ tích vào đây. Rồi cái logo tôi sẽ đặt lên phần phía trên một tí để cho nó bằng đầu. Còn phía dưới thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng V.
Và các bạn nhớ cho tôi là lúc này thì trong cái phông chữ chúng ta đã được chọn rồi thì cũng có thể nó sẽ mặc định cho chúng ta lặp lại những phông chữ mà chúng ta đang dùng. Đó. Rồi chúng ta có thể chọn một cái phông UTM. Cái này thì có nhá, UTM. Rồi sau đó thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn kéo vào xuống. Đó, và tôi sẽ chọn một cái phông chữ như này. Và cái này thì tôi có hai cách lựa chọn. Một, ở trong trường hợp nhá, nếu mà các bạn nhìn này, khi mà chúng ta đặt vào đây, được chưa? Có hai cách, một là bạn sẽ xuống dòng, hai là bạn sẽ đặt theo cách này thì nó sẽ có độ tương phản này. Thì cái logo này của chúng ta thì cần một cái dựng phân cách này, các bạn có thể tạo ra cho tôi một cái phân cách như thế này từ trái qua phải để nó tạo sự ngay ngắn nha. Và sau khi đã có ngay ngắn xong thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu ghi để cho nó có thể nhạt hơn cho các bạn. Và cái ghi này thì các bạn có thể sổ xuống, các bạn chọn vào cho tôi Civic để chúng ta nó trở thành viền nhé. Rồi, khi đã có nét viền rồi thì cái nét viền này của chúng ta khá to nên là các bạn sẽ phải chỉnh lại. Và tất cả những cái sự chỉnh lại hay là to lên to xuống của các bạn thì các bạn nên để ý cho tôi đó là gì ạ? Hãy in thử ra, được chưa? Và cái màu này của các bạn thì tôi sẽ chọn cho nó một cái, ví dụ như là bên này thì tôi sẽ để là một cái màu đỏ chẳng hạn, còn bên kia thì tôi sẽ để một cái màu ghi chẳng hạn. Đấy, ví dụ thế. Đặt ngăn nắp vào nha. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta sẽ căn vào giữa đối tượng, được chưa? Nếu mà cần thiết nữa thì các bạn cũng có thể sử dụng cho tôi một cái gradient là mặt nạ cho cái đối tượng của chúng ta. Thì cũng có cái cách là chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn mặt nạ của nó. Bỏ clip để nhìn được hình và vẽ một hình to hơn hoặc bằng thôi. Và sau khi vẽ xong thì tôi sẽ chọn cho nó một cái gradient, đó là đen trắng. Và đương nhiên là cái màu đen này mất hình bên này rồi, màu trắng thì còn hình bên này, nhưng mà tôi chọn cả hai bên đều là màu đen thì mất hết. Thì tôi sẽ tích vào phần phía giữa thì tôi sẽ chọn vào đây là một cái màu trắng thì phần giữa của chúng ta xuất hiện. Nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Rồi ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ là tôi đã có một cái miếng màu của chúng ta nên làm rất là ổn định này. Chúng ta sẽ đặt vào đây và chúng ta có một cái nền tảng như này. Và tiếp theo nữa là cái phần mô tả của chúng ta đã có phần phía dưới rồi. Chúng ta nhìn thấy chưa? Trong cái trường hợp này thì tôi sẽ mạo muội này, tôi sẽ copy riêng cái thằng này này. Được chưa? Tôi sẽ thoát khỏi cái lệnh mặt nạ. Đấy, nếu trong trường hợp mà các bạn tích không được thì bạn sẽ phải xử lý lại nhé, Ctrl X. Sau phần Ctrl X thì những cái phần này nó quá dài nên các bạn sẽ cầm đối tượng này và bạn sẽ kéo ngắn lên cho tôi để cho trường hợp nó đỡ bị ảnh hưởng, và chúng ta kéo lùi xuống và tôi dùng T và tôi sẽ tích vào đây, Ctrl V. Thế này thì các bạn dùng công cụ phím in ngắn và chỉ thẳng vào đây để lấy được cái vị trí phông chữ. Và cái màu của tôi thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu trắng, bởi vì tôi đang dùng phông chữ của tôi chẳng hạn như này. Và tất nhiên cái đối tượng này thì tôi sẽ kéo ra là bên này cách 2 ô, bên này kéo 2 ô thì ok, tôi sẽ căn vào giữa như này. Và các bạn lưu ý cho tôi là khoảng cách giữa các ký tự với nhau. Ví dụ cái này thì nó sẽ khoảng cách xa so với mô tả. Và cái khoảng cách này sẽ xa so với cái này. Thì chúng ta đã chọn được xong cái phần chữ của chúng ta mô tả này. Đúng chưa? Rồi tiếp theo nữa là gì ạ? Ở đây của các bạn thì nó có nhiều cái cách xử lý. Lúc này thì chúng ta sẽ đã xử lý được xong phần đầu. Chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng này là Ctrl số 2 để hiện thị cái đối tượng group này đi. Và tôi sẽ ấn vào Ctrl 3 để ẩn đi. Đây là cái phần hình thiết kế của chúng ta đây. Rồi tiếp theo, cái phần nền này của chúng ta đã là gradient, đã sâu chưa thì các bạn có thể chỉnh lại thêm một lần nữa. Các bạn sẽ cầm điểm này, bạn kéo đến đây và thêm một điểm nữa đây. Cái điểm này tôi sẽ chọn vào cho nó để làm gì? Tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ tích đúp vào đây để tăng cái độ đậm lên. Đây các bạn sẽ nhìn thấy này, cái phần đậm này của tôi nó sẽ đậm vào phần phía dưới này, nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ có một cái hình ảnh ở phần phía dưới nào. Ở đây thì chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn. Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng về nét mà chúng ta đã được học, đó là chúng ta sẽ cầm điểm nét này, tạo ra sự trang trí này. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái nét màu trắng.
Rồi sau khi nét màu trắng xong thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng nam, tôi cho lên trên tất cả và tôi chọn Shift. Tôi sẽ copy cái này ra cho các bạn và Ctrl D. Ctrl D là nhắc lại những cái lệnh mình vừa làm và chúng ta sẽ tạo ra những cái cảm giác chuyển động cho nó bằng cách tôi chọn một hai cái ngoài cùng bằng khoảng 10 20 gì đấy. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào hai bên trong thì tôi sẽ chọn với 30. Rồi tiếp theo các bạn sẽ chọn vào cho tôi là cái bên trong nữa là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là 50. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào bên trong nữa là tôi sẽ chọn vào 70. Rồi cái này thì tôi sẽ chọn vào hai cái bên trong tôi sẽ chọn là 90. Rồi sau khi đã làm xong với các sắc độ rồi thì các bạn sẽ quét qua tổng qua toàn bộ tất cả các nét đấy cho tôi. Và chúng ta thực hiện một cái chiêu thức rất hay trong phần effect. Cái chiêu thức này được áp dụng rất là nhiều nên là các bạn có thể lưu ý lại cái việc này, đó là tạo ra cái sự chuyển động cho đối tượng. Và các bạn chọn vào transform rồi các bạn chọn vào đây. Và khi tích vào đây thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào effect nhé, tôi sẽ chọn vào transform, tôi chọn vào đây. Các bạn sẽ chọn vào zigzag cho tôi. Nhìn chưa? Thì trên nó chính là cái size là độ nông sâu của cái zigzag nó như thế này. Được chưa? Và dưới là số lượng zigzag. Thì ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ làm chuột xuống, tôi bớt cái zigzag đi thôi. Đó, thì cả lớp mình có nhìn thấy là lúc này tôi tạo ra những cái đường chuyển động của chúng ta nó theo ngẫu hứng không? Alo? Có ạ. Thì cái này của các bạn nó sẽ dùng một cái chiêu thức như sau là tôi chọn vào smooth thì nó sẽ tạo ra đường chuyển động. Các bạn có thể quảng cáo về mì cũng có thể dùng chiêu thức này, và cái độ này thì tôi sẽ kéo xuống để cho nó bớt đi, tạo ra một đường chuyển động. Đó, xong. Và sau khi đã có chuyển động xong thì bạn có thể quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng đó và chúng ta ấn vào Ctrl G để group nó lại. Và đương nhiên là chúng ta thử một vài cách là overlay có được không? Overlay hơi tối. Cả lúc mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo. Cái này các bạn có thể ấn vào Ctrl C và Ctrl F để làm sao? Để nó có thể nổi lên trên nền và chúng ta có thể chọn vào chọn làm sáng ảnh. Và cái này tôi sẽ để khoảng 20. Tôi sẽ để từ khoảng 15. Đó, nó mình nhìn thấy chưa? Tạo ra một cái sự chuyển động cho chúng ta thiết kế trông nó sẽ mềm mại hơn cái bản thiết kế của chúng ta nhiều hơn. Rồi tiếp theo nữa là các bạn sẽ chọn vào file rồi các bạn sẽ chọn vào cho tôi đó là phần palette. Thì cái này là sẽ cần một cái hình ảnh trong thiết kế thì các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Đây là một cái hình ảnh thì buộc là các bạn sẽ phải làm cái thao tác là chúng ta sẽ phải cắt nó ra. Và cắt nó ra thì các bạn nhớ cho tôi là chắc chắn phải dùng lên pen này. Chúng ta sẽ thích vào đây, chúng ta thích vào đây. Và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Và tất cả những cái ảnh này sẽ được khách hàng cung cấp. Vừa rồi các bạn có nghe tin sữa giả không? Alo? Có thầy. Đấy. Và nó sẽ đúng rồi, và nó sẽ có liên quan đến một số cái thứ liên quan đến mấy ông thiết kế đấy. Các bạn hiểu cái này chưa? Mấy bạn thiết kế dạo, thiết kế kiểu làm online em, mà người ta đưa cho nhãn sản phẩm thiết kế làm hàng giả ấy. Các bạn hiểu không? Thì đôi lúc mà sau này để muốn tránh cái việc liên đới với những cái thành phần mà theo kiểu lừa đảo ấy thì các bạn nhớ cho tôi cũng phải xem xét là có đúng không, chứ vì nhiều lúc là cứ tham 1-2 đồng xong rồi cuối cùng là ai là người thiết kế cái này thì kiếm được một vài trăm nghìn, xong cuối cùng lại gặp mấy chú màu xanh thì mệt lắm. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Nên là làm việc cũng phải tỉnh táo, chứ lúc đấy tham tiền quá này dở hơi, chọn 1 chọn 2 và chúng ta sẽ chuột phải click trên mắc này chúng ta lấy được ra rồi. Và như tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, những cái ảnh này cần phải tươi nên là chuyện đương nhiên rồi, nên là các bạn sẽ phải dùng cái Photoshop để các bạn có thể chỉnh lên cho tôi nhá. Và đương nhiên là đây là cái phần thiết kế của các bạn rồi, các bạn đưa vào đây. Có nhiều người đưa vào đây có được không? Được. Và đưa với tỷ lệ bao nhiêu thì chúng ta lại áp dụng thêm một chiêu thức nữa là tôi sẽ chọn vào đây, thử xem nó có ra không nhé. Chọn cả hai cái. Chúng ta có một cái lệnh là Shift F7 này. Chúng ta chọn vào Transform này.
Windows chúng ta chọn vào transform đâu rồi? Transform tôi sẽ rồi Windows chúng ta chọn vào reset lại nhé. Workspace chúng ta chọn vào reset này. Rồi bây giờ thì chúng ta chọn vào Shift F7 đi. Đấy, các bạn có nhìn thấy rất quan trọng này. Ở cái phần hình này thì tôi sẽ chia 1.618 meter. Đấy, ví dụ cái hình này nó chưa đủ đẹp thì các bạn có thể tăng lên giá trị này từ đây đến đây, từ đây đến đây này. Và đôi lúc là có thể là tăng đúng bằng cái hình này của chúng ta này. Đó, nhìn chưa? Và chúng ta có thể đặt thẳng trực tiếp cái miếng này của chúng ta để lên đây. Thì các bạn nhớ cho tôi là riêng một cái miếng hình này thì chúng ta phải ấn vào Ctrl C và Ctrl F và tương đương với giá trị đó là gì? Chúng ta sẽ hòa trộn làm cho nó sáng ảnh lên. Đúng không? Nếu mình nhìn thấy sáng chưa? Là sáng ngày đúng chưa thì chúng ta chọn vào 86%, tôi sẽ để khoảng 86% và sau khi làm xong tôi sẽ quét qua cả hai. Đấy ạ. Tôi ấn vào Ctrl G lại. Và các bạn để ý cho tôi là trong cái phần text này tôi đè lên text này thì các bạn nhớ như trong phần input này chúng ta có tính năng về dàn trang. Thì nguyên tắc mà ảnh muốn đè lên text và text phải tự giãn ra thì chúng ta phải làm một cái cách như sau. Ví dụ đôi lúc chúng ta muốn tạo sự phá cách thì chúng ta có thể tạo như thế này này. Một là bạn đặt tụt xuống thì không ảnh hưởng đến ai. Nhưng hai là bạn muốn đặt nó khác biệt thì bạn có thể làm sao đè thẳng vào trực tiếp như này. Được chưa? Thì tôi cũng chia sẻ cho các bạn có một cái lệnh đó là chúng ta chọn vào text này là text văn bản, buộc là cái text này văn bản và cái này ảnh của chúng ta phải nằm trên. Thì chúng ta có thể chọn vào object, chúng ta chọn một text wrap, chúng ta chọn make thì tự khắc cái text của chúng ta sẽ giãn ra so với cái hình chúng ta để này. Cả lớp mình nhìn phần này chưa nhỉ cả nhà ơi? Alo? Có ạ. Nhìn này, tích vào đây. Đấy, nếu mình nhìn lên text nó sẽ tự chạy ra chưa? Alo? Có ạ. Và nhớ một điều rằng là đây cũng chỉ là một cái cách gọi là dàn trang về chúng ta thiết kế thì chúng ta cũng phải xem lại là nó có hợp lý không thì chúng ta sẽ phải thu nhỏ xuống, được không ạ? Rồi tiếp theo phần thứ hai là của các bạn thì bạn sẽ giữ phím man, bạn sẽ kéo sang đây cho tôi một đoạn và chúng ta chuột phải chúng ta chọn vào biểu tượng lá ungroup, xóa bỏ cái này đi. Rồi cái này chuột phải chúng ta chọn vào cho nó ra khỏi mặt lạ. Điểm gì? Xóa cái này đi và còn cái khung thôi. Cái khung này thì các bạn này chắc chắn là chúng ta sẽ chọn một cái màu nâu đậm. Tôi sẽ cầm biểu tượng tôi sẽ đặt vào đây. Được chưa? Và cho xuống dưới này. Rồi với phần dưới này thì các bạn nhớ chọn cho tôi là cái lệnh đó là shear để cho nó nghiêng ra một tí, giữ shift này. Hãy chọn vào biểu tượng shear để đối tượng nghiêng ra một tí này. Nhìn chưa? Ok, và chúng ta dịch chuyển sang trái. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn chọn vào filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur cho tôi để nó tạo ra độ nhòe cho thiết kế. Và sau khi đã có độ nhòe cho thiết kế thì các bạn sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ thấp này xuống một tí. Nó chỉ có bên dưới thôi. Thì chúng ta dịch chuyển xuống dưới nha, được chưa? Và toàn bộ cái này thì các bạn nên chọn cho tôi đó là multi. Multi là làm đậm màu. Và cái này thì tôi sẽ gõ xuống rồi tầm khoảng 50 đó. Ok. Lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Vâng, có ạ. Và toàn bộ tất cả tiêu chí này thì bạn nên thu nhỏ lại một tí và cách xa một tí để cho nó có độ thoáng để thiết kế của chúng ta là như thế này. Được chưa? Và trong nguyên tắc về thiết kế thì các bạn nhớ một điều rằng là ở đây thì nó cũng có những cái tiêu chí cho các bạn về text này, công ty cổ phần này, và thậm chí là cái miếng giá này nó dán sau, bởi vì tránh trường hợp là nhiều lúc với giá thịt nó sẽ nên tăng giảm bao nhiêu ấy, thì cái này chúng ta sẽ xét sau. Nhưng mà phía dưới này của chúng ta thì chúng ta sẽ nên đưa vào các khối lượng thành phần gì đó, bắt đầu từ cái chỗ gì đây, khối lượng đến nếu có đây Ctrl X
Sau khi đã làm xong rồi cái đến đây xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần text bên này chúng ta sẽ kéo vào đây. Text này của chúng ta thì dùng với cái công cụ T và chúng ta chọn vào Ctrl N3 để hiện nó lên. Và tất nhiên là tôi sẽ đầu tiên tôi cứ rác làm cái vùng đã. Hãy chọn vào Y ngắn và chỉ thẳng vào đây để lấy được cái màu với chữ nó giống hệt như cái màu chữ của mình này. Đó, nó mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Và chúng ta sẽ kéo từ trái qua phải cho tôi. Đó. Về cái khoảng cách từ các đối tượng, ví dụ hướng dẫn sử dụng rồi khối lượng thành phần này, ngày sản xuất này, nhìn chưa? Cái này ghi liền nhá. Rồi, đấy, thế giờ các bạn có thấy là text của chúng ta, ví dụ trong trường hợp này, cả lớp mình có thấy rằng là nó bị một cái vấn đề là text của chúng ta nó bị to không ạ? Alo? Nhìn này, cỡ phông này, bị méo này. Vậy thì cái text như tôi đã chia sẻ cho các bạn nhé, khi mà làm về cái thiết kế về nhảy thì buộc là cái phần chữ của chúng ta đưa vào, mà text của chúng ta nhiều này thì buộc là chúng ta sẽ phải giảm đi một độ. Và giảm một độ, ví dụ tôi xuống 9 chẳng hạn như này, thì text nó nhỏ hơn thì diện tích đất nó cũng nhiều hơn. Ok, lớp mình nhìn đến phần này chưa nhỉ? Rồi ạ. Phần thứ hai nó còn một cái tiêu chí nữa là bạn muốn tiết kiệm về đất nữa thì bạn giữ phím Alt trên bàn phím và ấn nút lên trên cho tôi là giãn cách giữa các dòng, nhưng miễn sao các dòng của chúng ta không đè lên các dấu là được nhá. Đây ạ, Ctrl T và chúng ta có khoảng cách giữa các dòng lên là 10 chấm này. Ví dụ bạn chọn vào 10 chấm thì chúng ta chọn vào 8 chấm nha, 9 chấm nha, 10 chấm dậy giãn này thì chúng ta tiết kiệm được thêm một tí nữa này. Đấy. Và tiếp theo như vừa rồi tôi vừa chia sẻ là có phải là cái này khi chọn vào đây thì có phải là 10 nữa mà nó chỉ là 9 thôi đúng không ạ? Và khi mà đã là 9 thì có phải cái tiền tích này chúng ta sẽ đẩy nó lên đây được không ạ? Cả lớp mình nhìn phần này chưa? Rồi ạ. Nên là những cái này mà các bạn sẽ gặp rất nhiều trong quy trình về thiết kế, bởi vì nhiều lúc mà chúng ta làm chúng ta bay bổng thì ok có thể được nhưng nó bị thiếu diện tích đất. Được chưa? Rồi tiếp theo này các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi, ở đây tôi sẽ có một cái nữa là bắt đầu đến phần này là sản phẩm, đến số điện thoại, hình ảnh trên bao bì. Rồi tôi sẽ xem cái đoạn cuối cùng của nó là cái gì. Hoa Kỳ. Đây, toàn bộ tất cả những cái text này là text trong một cái văn bản nữa là chúng ta sẽ kết thúc này. Được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ kéo từ đến đây, Ctrl X. Sau đó thì các bạn cứ rác lại cho tôi một cái vùng Ctrl V vào và chúng ta kiểm tra lại một lần nữa trên đây. Được chưa? Ở đây là sẽ có một giá trị là từ cái khối lượng, từ cái sản phẩm đến cái Hoa Kỳ là chấm hết. Nhớ cho tôi là dùng phím Y ngắn để chúng ta chọn vào đúng cái hình này của chúng ta, và chúng ta sẽ chọn tiếp theo một lần nữa, chúng ta chọn vào đây. Và chúng ta sẽ kéo text sang bên tay trái này, chúng ta sẽ kéo lên đây này. Ví dụ text kéo như này thì các bạn sẽ thấy một điều như sau là cái text của chúng ta nó bị làm sao hả? Có dấu cộng, nhìn thấy dấu cộng chưa? Alo? Alo, lớp mình có nghe đoạn này không ạ? Có ạ. Thì có nghĩa là còn text. Thì các bạn nhớ nhé, địa chỉ này thì các bạn nhìn này. Trong trường này chúng ta ấn vào Ctrl Shift L là căn sang trái. Được chưa? Và chúng ta sẽ có những cái phần là tư vấn khách hàng là số điện thoại này. Các bạn có thể để cho tôi một cái biểu tượng liên quan đến có thể là cái hình của cái điện thoại. Rồi sản xuất đến đây. Được chưa? Và chúng ta sẽ kéo đây. Có những trường hợp là chúng ta sẽ đưa vào trường hợp là cái đối tượng đây nhá. Các bạn nhìn nhá, bắt đầu cái phần khung hình này của chúng ta đã đủ về mặt text rồi. Và text chữ này của chúng ta, vậy thì chúng ta sẽ nhỏ xuống bằng khoảng 8 chấm thì nó sẽ nhỏ hơn như này. Nhìn đâu ạ? Và cái này tôi sẽ chọn vào đến 8 này. Thấy chưa? Sản phẩm công ty này của chúng ta nó sẽ làm sao? Chữ này tôi sẽ là sản phẩm chất lượng công ty. Chữ này tôi sẽ để cho nó in.
Đây ạ. Toàn bộ chữ này các bạn sẽ bôi in cho tôi và tôi sẽ chọn cho nó một cái phông chữ. Ví dụ phông chữ này thì tôi sẽ thay đổi thành một cái phông chữ, ví dụ như là tôi đang dùng cái Roboto. Đấy, bây giờ tôi sẽ chọn vào đây và tôi dùng phím y ngắn tôi kéo vào đây. Phông chữ Roboto thì nó có rất nhiều định dạng, và phần thứ hai nữa là các khoảng cách ký tự của nó sẽ bị hẹp lại một chút xíu, thế là cái việc dùng chữ của các bạn thì sẽ nó tốt hơn. Nên là chúng ta sẽ tùy theo tính chất là đây, đặt đúng khung hình này, cái này đặt đúng khung hình này, được chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và dùng phím y ngắn chỉ vào đây để lấy được cái phông chữ phía trên. Rồi, tiếp theo nhá. Và sau khi đặt đến đây xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái phông chữ đầu tiên, là tôi sẽ nhấn mạnh cái phông chữ đời này, là cái này là chính xác nhá. Cái sản phẩm mà tôi sẽ để bold này. Đấy, của công ty. Cái bold này của các bạn có hai giá trị, là các bạn có thể bold theo thường, và bold thứ hai là bold theo dạng hẹp. Các bạn có thể là hẹp hơn nhưng nó dày hơn so với bình thường là được nha. Thứ hai, trên một số thành phần thì các bạn sẽ nó có một cái vài cái dòng in nghiêng này, nhìn chưa? Hình ảnh này, nhìn đi, tất cả những cái phần hình ảnh này, được chưa? Và tất cả những cái này thì nó sẽ ở dạng in nghiêng. Đây ạ. Những cái dạng này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi cũng sẽ phải chọn dạng in nghiêng cho các bạn. Ví dụ như italic này, các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Nó sẽ có in nghiêng và nó sẽ có sự khác biệt. Và để muốn tránh trường hợp nó xa cái đối tượng ra thì bạn sẽ quét qua đối tượng này cho tôi. Nhìn chưa? Không cần phải rung động, giữ phím man ấn nút xuống dưới này. Ok, lớp mình nhìn thấy nó sẽ chia thành cụm chưa? Alo. Alo, alo. Nghe thầy. Tiếp theo nữa là những cái phần sản phẩm này các bạn cũng có thể thay đổi bằng cách là bạn sẽ copy, đây là Ctrl X. Sau đó thì bạn sẽ dùng một cái text riêng biệt để bạn nhấn nhé cho cái sản phẩm của các bạn. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ xuống dòng. Tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng này, có thể là đặt vào đây cho nó sẽ cái hình chúng ta sẽ tốt hơn. Tiếp theo là cái hình này tôi sẽ đẩy lên trên một tí, và cái này tôi sẽ đẩy tiếp theo lên một tí để tạo sự phân cách này. Được chưa? Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái khung, có thể là vẽ, có nhiều trường hợp người ta vẽ một cái khung như thế này. Và sau khi vẽ khung xong thì người ta sẽ làm ra, một là các bạn sẽ bám thẳng ra ngoài như này. Hai là các bạn sẽ chọn vào cho tôi cái điểm mà chốt của chúng ta, thì chúng ta sẽ chọn vào công cụ phím mouse và chúng ta kéo vào đây. Chúng ta nhấn mạnh vào đây. Và cái nguyên tắc sau khi làm xong chúng ta xoay xuống dưới như này thì cái hình ảnh của chúng ta, đây là cái text, thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu đỏ để nó nổi bật trên cái nền này của các bạn. Và chúng ta sử dụng phím man để đẩy sát lại để cho cái text này các bạn có thể cho nó cao to tí, được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì chúng ta sẽ nhấn mạnh là cái này chìm vào nền hay như thế nào đó, thì các bạn cũng có thể chọn những cái cách thức lựa chọn. Đây, ví dụ chúng ta chọn vào mặt lạ, chúng ta bỏ này đi, vẽ mô hình to hơn bằng và chúng ta sẽ xử lý. Có nhiều trường hợp là xử lý bằng cách này, còn có những trường hợp là chúng ta chọn vào mỗi cái phần gradient cho tôi thôi. Tôi sẽ thoát là bỏ ra ngoài cho các bạn xem, thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào gradient. Và sau khi tôi chọn vào gradient xong thì tôi sẽ chọn cả hai bên đều là màu trắng. Và ví dụ cái điểm này của tôi thì tôi sẽ gõ vào đây rơi tầm khoảng 30%. Thì lớp mình sẽ nhìn thấy nếu 30% rõ quá thì chọn vào 80% sáng hơn. Để chọn vào cái điểm này tôi sẽ tăng sáng lên, thì tôi sẽ bớt cái phần này đi. Ok, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Alo. Có. Rồi, cũng tương tự như vậy thì với cái biểu tượng này cũng có thể là các bạn sẽ để vào đây để cho nó có sự đồng bộ, thì các bạn sẽ lốt cái này vào trong cho tôi. Và chúng ta sẽ phải làm theo cái cách như thế này. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2, chọn vào đây và chúng ta sẽ căn vào giữa theo trục nắm nha. Xong. Và nhớ là để ý chúng ta rất là gọn gàng nhé, nhìn dễ dàng rồi.
Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái công đoạn nữa, đó là tận dụng cái vừa rồi về cái nét của chúng ta đấy. Thì chúng ta sẽ làm một cái nào. Đây, cái hình của chúng ta đây. Chúng ta sẽ vẽ một cái đường cong giúp tôi. Cái đường cong này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu. Chúng ta sẽ chọn một cái màu như thế này. Chúng ta chọn một cái màu trắng. Rồi, sau khi đã có màu trắng xong thì bạn sẽ ấn vào Ctrl, chọn vào giá trị cho tôi, đó là 20, 80. Sau đó các bạn sẽ chọn ở đây Ctrl C, Ctrl F cho tôi và chúng ta sẽ phóng to này. Chúng ta chọn 60. Rồi, chúng ta chọn vào đây Ctrl C, Ctrl F và chúng ta sẽ phóng to này. Chúng ta sẽ chọn vào giá trị đó là 30. Và sau khi đã có cả ba cái này thì các bạn sẽ chọn vào Effect. Vừa rồi chúng ta đã dùng với cái biểu tượng đó là Transform và chúng ta sẽ chọn vào đây. Và đương nhiên là như tôi đã chia sẻ cho các bạn, đây là zigzag. Chúng ta sẽ thấp xuống, lăn chuột xuống. Ok. Và lúc này chúng ta chọn Smooth để cho nó mềm hơn. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi không ạ? Alo? Có ạ. Nhìn chưa? Và cái này bạn tăng cái giá trị thì nó sẽ được nhiều như này. Nhưng tất nhiên là tôi chỉ thích nó đơn giản thôi thì tôi chọn vào cái này. Ok. Và hãy chọn đến cái vị trí nào mà các bạn cảm thấy nó đẹp nhất. Ví dụ đây này, đây là cái hình mà tôi muốn chuyển động thì từ đến đây. Đấy, thì cứ xoay một cái vòng xem là cái hình chỗ nào nó đẹp là chúng ta sẽ chọn lại. Rồi, sau khi đã chọn lại xong thì bạn sẽ chọn vào đối tượng và bắt đầu thực hiện lệnh convert cho tôi object và chọn vào đây để mất hiệu ứng nhé. Alpha. Ok. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và tôi sẽ loại trừ toàn bộ phần thừa bên ngoài đi bằng cách đó, tôi sẽ loại trừ phần thừa. Bản chất này của tôi đây, tôi loại trừ phần thừa như này, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Có ạ. Rồi, sau khi đã có được phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là toàn bộ tất cả đối tượng này, nhìn thấy chưa? Vừa chúng ta vừa làm xong, chúng ta có độ chuyển êm vào nền này. Thì cái nền này của các bạn là dưới là trắng và trên nó sẽ là đỏ như này. Và cái này của các bạn thì các bạn làm sao? Chúng ta sẽ cho xuống dưới về chữ này của chúng ta này, cho dưới này Ctrl ngoặc vuông. Ctrl ngoặc vuông với tay trái này. Và tất cả chữ này của các bạn thì có những cái trường hợp là ví dụ chúng ta dùng màu đỏ, nhưng có những trường hợp thì bạn nhớ một điều cho tôi là đừng có dùng màu đỏ nhiều, bởi vì này chúng ta sẽ rất là khó nhìn. Nhìn ra chúng ta có thể dùng cái phương pháp là chọn màu ngược lại, y ngắn chỉ ở đây. Được chưa? Tất nhiên tôi sẽ chọn đúng màu thì cho nó dễ hơn. Và tiếp theo nữa thì ví dụ cái biểu tượng này thì các bạn có thể nhấn nhám màu từ đây trên đây y xuống chỉ vào đây, lấy màu đỏ này. Và với màu đỏ này thì buộc là các bạn sẽ phải chọn cho tôi cái màu này sẽ là màu trắng. Alo, nhìn thấy này chưa? Cả nhà nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bạn sẽ bỏ cái này ra và những cái đường nét như ở phần phía dưới của các bạn. Ví dụ cái này của các bạn thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu, ví dụ sắc độ tươi màu hơn và chúng ta được quyền phối màu. Ví dụ chúng ta chọn vào cam có được không? Ở với cam như thế này thì tôi sẽ chọn vào cái này có thể là 50 được không? 50. Tôi sẽ chọn vào 80. Rồi, phần này thì tôi sẽ chọn cho nó màu nó tươi lên thôi, nên là tôi sẽ chọn ở đây là cái nhóm hình số 2. Còn hình số 2 thì tôi sẽ chọn một cái màu nó cam đậm hơn. Cam đậm hơn. Ở cái này thì tôi sẽ tăng cái giá trị lên rơi tầm khoảng 100. Ok, nếu mình nhìn lên này chưa? Rồi, và những cái này thì các bạn có thể xóa đi và tất nhiên cái nét của chúng ta này có rồi. Này, nhìn nhận chúng ta cho lên trên tất cả này. Và chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta sẽ thấp xuống. Những cái đường nét này của các bạn có thể thấp xuống để nó tạo ra cái sự nhấn nhá cho thiết kế của các bạn. Và cái nét này thì của chúng ta đang là màu trắng thì chúng ta có thể chọn cho nó một cái màu có thể là màu đỏ nha, X. Và chúng ta có thể dùng cho nó một cái giá trị hòa trộn là có thể thay đổi ngược lại như này. Multi để có thể là xem chất liệu dưới, còn nếu không multi thì bắt đầu sau khi làm xong được cái phần chuyển động thì chúng ta có thể đặt luôn lên phía trên và chọn, nếu mà là màu trắng thì nó sẽ được như này. Alo, như này chưa? Và đương nhiên là sau khi làm xong này hãy cho cái này lên trên tất cả. Và toàn bộ cái này của các bạn thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào cái opacity rơi từ khoảng 50, 80.
Được chưa? Alo, lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Có ạ. Và nhớ một điều rằng là toàn bộ cái gradient này của các bạn đang nó khá là đậm màu này, thì các bạn sẽ phải điều chỉnh lại cái gradient cho tôi bằng phím X. Chúng ta sẽ bỏ cái này đi và chúng ta kéo này, chúng ta chỉ có 2 màu thôi để cho nó nhẹ nhàng hơn. Và phần thứ hai nữa là một số cái khung này của các bạn đang hơi bị cứng quá thì bạn có thể chọn ở đây, và tôi vo góc lại để cho nó nhẹ nhàng hơn nữa. Rồi, sau khi làm xong cái này thì bạn ấn vào Ctrl số 3 cho tôi. Thì đây cũng chỉ là một phương án. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Alo? Alo? Dạ, thấy này ạ. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ quét qua cái này đi. Chúng ta sẽ giữ shift, chúng ta tích vào đây. Và chúng ta sẽ kéo thẳng trực tiếp xuống đây để cho nó bằng cái mép này. Và chúng ta nhân bản lên để chúng ta sẽ thử một vài phương án khác. Giữ phím Alt, chúng ta copy đây. Giữ phím Alt. Rồi, với phương án này thì các bạn sẽ bỏ cái này đi cho tôi. Được chưa? Tại sao chúng ta bỏ thì bởi vì chúng ta có rất là nhiều cách. Ví dụ cái khung hình chúng ta có thể làm này, và cái tông màu của chúng ta có thể thay đổi. Ví dụ cái tông màu này chúng ta không để màu này nữa mà chúng ta sẽ tích đúc vào. Tôi sẽ để cái màu xanh đậm, tích đúc vào thứ hai. Tôi sẽ để một cái màu xanh thứ hai, và tích đúc màu thứ ba thì tôi sẽ để một cái màu xanh thứ ba. Nhìn này chưa? Rồi, cái màu này của các bạn thì các bạn cũng thay đổi màu, bởi vì là chúng ta đang dùng màu mà, theo bộ màu mà. Ví dụ cũng có thể là màu xanh, và chúng ta sẽ chọn một cái màu tiếp theo. Được chưa? Nào, các bạn tích vào đây cho tôi. Và chúng ta sẽ chỉ chỉnh từng màu một. Ví dụ những cái màu này chúng ta khá đậm thì chúng ta lại tích vào đây. Ok. Nếu mình nhìn thấy phần này chưa? Nhìn gắn chữ này. Alo? Sau khi làm xong này thì chúng ta lại chọn vào file, và chúng ta lại chọn vào phần plate của chúng ta. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn cái miếng thịt của chúng ta nhé. Đây ạ. Và cái miếng thịt này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào vị trí, đây là cái khung hình của chúng ta thiết kế này như thế này. Chúng ta để to như này, đúng không? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cũng có những cái cách thức để làm cho chúng ta thiết kế thôi. Ví dụ có những trường hợp là các bạn sẽ vẽ cho tôi cái hình tròn như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn đấy. Bạn có thể vẽ đây là một cái hình tròn là màu trắng này. Ok, và cái này màu trắng nhá. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi là Ctrl C và Ctrl B. Và chúng ta sẽ phóng to ra như này. Và cái này thì tôi gõ vào giá trị đó là 80%. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ đây Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì bạn sẽ gõ vào đây cho tôi. Được chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào đây là 50%. Sau khi làm xong tổng qua toàn bộ đối tượng thì tôi sẽ chọn vào 3 cái hình tròn này, và tôi chọn vào Effect. Tôi chọn vào biểu tượng Lift Top Transform, và tôi chọn vào Zigzag. Trong phần này thì tôi đã có một cái zigzag ngẫu nhiên rồi, tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi. Và cái này tôi chọn Smooth, và cái này thì số lượng này. Ok, nước mình nhìn đến phần này của tôi chưa nhỉ? Hello? Có ạ. Rồi, sau khi đã có phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi đây là cái đối tượng nhé. Tất cả những đối tượng này của chúng ta thì chúng ta có thể mang cái đối tượng này vào trong mặt nạ. Và nó sẽ hiện hình theo độ opacity với đường chuyển động này. Nên các bạn ấn vào Ctrl X này. Sau đó thì làm mặt nạ cho đối tượng này. Nhìn này. Tôi sẽ bỏ mặt nạ. Tôi sẽ phải làm sao? Ctrl Shift V. Tại vì vừa rồi tôi vừa copy rồi tôi ấn vào Ctrl Shift V thì cái hình nó sẽ vào đúng vị trí này. Nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Đúng. Và lúc này thì các bạn chỉ việc tích xong cái này cho tôi, và tôi sẽ làm sao thoát lệnh và đưa thẳng trực tiếp cái thiết kế của tôi vào. Đây là cái dạng số 2 và chúng ta có thể làm được. Ok, nếu mình nhìn lên phần này của tôi chưa nhỉ? Có. Và tất nhiên những cái hình này thì buộc là chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác là Ctrl C, Ctrl F, nhân bản lên, và chúng ta dùng chụp đó là làm sáng ảnh, đúng không? Để cho cái màu sáng nó tươi hơn, chúng ta chọn vào 86%. Rồi, cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ copy cái đối tượng này thêm một lần nữa, về chúng ta giữ phím Man và chúng ta sẽ kéo sang đây. Rồi, sau khi đã có phần này xong thì bạn sẽ quét qua đây cho tôi, và tôi sẽ cầm vào đây tôi kéo đây. Thành một bộ cho các bạn với những cái sản phẩm khác nhau. Ví dụ màu này thì các bạn có thể thay đổi thành một cái gradient, và tôi sẽ thích vào đây tôi sẽ lấy một cái màu tím.
xanh tím. Tiếp theo tôi sẽ tích đúc vào đây, tôi sẽ lấy một cái màu tím hơn. Đó, và tiếp theo nữa là tôi sẽ tích đúc vào đây bên này, tôi sẽ lấy một cái màu tím sáng nha. Đấy thì tùy theo tính chất của các bạn thì bạn cầm lấy kéo đây cho tôi thì từng các cái màu nó sẽ được như này. Đó. Và sau khi sửa xong thì các bạn nhớ cho tôi là những cái biểu tượng như này thì chúng ta cũng phải thay đổi. Ví dụ cái này Ctrl Y ngắn, chỉ đây lấy màu tím. Cái màu này của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn một cái màu tím hồng. Rồi bên này thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào tím nhạt hơn. Đấy, thì cái này thì các bạn sẽ phải ngồi nghiên cứu thêm những cái về màu sắc của chúng ta nhé. Rồi sau khi đã làm xong thì cái miếng này của chúng ta lại bỏ ra ngoài và tôi lại bỏ đi, và cũng tương tự như vậy tôi sẽ chọn là file, tôi chọn vào phần plate và tôi lại đưa cái này vào. Với cái phần nét của chúng ta đã được học rồi thì chúng ta sẽ làm nhớ các bạn nhìn này. Lúc này tôi sẽ chọn một cái nét bình thường, tôi vẽ một cái nét như này. Và cái nét này đang là màu trắng nhé. Với cái biểu tượng nét màu trắng này thì tôi sẽ copy cho các bạn sang bên này. Ctrl D. Ctrl D rất là nhiều lần đây. Và tôi sẽ quét qua và tôi sẽ chọn nó xuống dưới này. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ chọn vào hai cái bên ngoài, tôi sẽ chọn 20. Hai cái bên trong tôi sẽ chọn vào đây 40. Hai cái bên trong nữa thì tôi sẽ chọn vào 60. Tôi chọn vào 80. Được chưa? Và sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì tôi chọn nét này. Tôi chọn vào Effect, tôi chọn vào Distort Transform và tôi chọn vào biểu tượng zigzag. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tăng giá trị zigzag càng nhiều này. Lúc mình nhìn đi phần tôi tăng nhiều chưa? Có. Nhìn nhận tăng độ lông sâu của zigzag này. Đó, và tất nhiên là tôi sẽ không cho cái đường nét nó vượt quá cái giá trị của tôi mong muốn. Tôi sẽ ấn vào đây. Và sau khi làm xong thì tôi lại ấn vào Ctrl X của đối tượng. Tôi chọn vào đối tượng này và tôi sẽ thực hiện thao tác làm gì? Kích nút vào. Đó. Và Ctrl Shift V thì tần suất nó sẽ hiển thị theo cái mặt nạ của tôi. Và dưới ngoài tôi tích vào đây. Đương nhiên là cái hình này tôi đưa sang thì nó sẽ có một cái giá trị khác biệt so với cái trước. Và những cái một số đường nét thì có thể là tôi sẽ phải thay đổi. Alo, nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Có. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi và Ctrl C, Ctrl F cho tôi. Thì lúc này tôi sẽ chọn cho nó hòa trộn làm sáng này. Đó. Thì vừa rồi chia sẻ cho các bạn về cái cách đó là xây dựng một cái phần thiết kế, một cái nhãn mác cho một hãng về thịt chẳng hạn như này. Thì các bạn nhớ cho tôi là trong quá trình khi làm thì các bạn làm tuần tự với những cái cách chúng ta phải dễ nhìn. Thứ hai, chúng ta phải tạo ra những cái phương án đúng nghĩa của kích thước này, rồi phương án của cái việc theo màu này chuẩn này. Và tiếp theo nữa là những cái màu thiết kế của các bạn thì các bạn về cái nhãn mác thì chúng ta sẽ có sở hữu trong vòng 15 cái sở hữu trí tuệ. Nên chính vậy mà chúng ta phải thiết kế đúng. Cách của chúng ta thì nhớ là cái co chữ của chúng ta nó sẽ làm sao đừng có to quá. Ví dụ nhỏ nhất thì người ta không thể vượt qua 6 được nhé. Nếu vượt qua 6 thì người ta cực kỳ khó đọc. Đặc biệt trường hợp là các bạn những thiết kế những cái nhãn mác lên trên qua cái nhãn mác có về thuốc nhỏ mắt. Nếu mình biết cái thuốc nhỏ mắt chưa? Có. Đó thì text nó rất bé, nhưng text thì nguyên tắc là không được bóp méo về chữ nha. Và khi mà các bạn làm xong thì bạn cứ in thử ra. Bạn nhớ là phải in thử ra để xem là cái co chữ của chúng ta có vấn đề gì không. Và chúng ta phải ngồi nghĩ là các thể loại bố cục của chúng ta đặt cái hình này vào bằng kiểu gì, hay đặt qua mặt nạ. Có rất nhiều cách để mà đặt nhá, để mà làm thiết kế của các bạn, nhớ chưa? Alo? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi thì bài hôm nay thì thầy hướng dẫn cho các bạn đến cái phần này. Thầy sẽ gửi cho các bạn về cái miếng thịt và phần thứ hai logo. Và các bạn sẽ tự tạo cho thầy một cái phương án. Đó là một cái thiết kế có thể bố cục khác so với cách của thầy nha. Cả nhà nghe chưa nhỉ? Nghe. Rồi bắt đầu thực hành nhá.